有归途。你的理想若熄灭在某处，有没有一盏灯火为你守候？ Các bạn thân mến, chào mừng các bạn đã đến với phần 4 trong series video về Lý Thế Dân của kênh 4K Discovery. Hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục khám phá về Lý Thế Dân, vị hoàng đế thứ hai của triều Đại Đường. Những cuộc chinh phạt không có hồi kết, việc đi tìm tiên dược để được trường sinh bất lão của ông không chỉ là giai thoại thú vị trong lịch sử, mà đây còn là giấc mơ bất tử mà bất cứ vị hoàng đế Trung Hoa nào cũng hằng mong muốn. Lý Thế Dân, người sáng lập triều đại nhà Đường, nổi danh không chỉ bởi những chiến công lừng lẫy mà còn bởi tham vọng nhằm mở rộng lãnh thổ và xây dựng đế chế hùng mạnh. Từ những cuộc chiến đấu khốc liệt ở biên giới phía Bắc đến những chiến dịch chinh phục phương Nam, ông đã dẫn dắt quân đội nhà Đường đi từ chiến thắng này đến chiến thắng khác. Tuy nhiên, điều đặc biệt là dù đã chinh phục được hàng loạt lãnh thổ, nhưng tham vọng của ông dường như không có điểm dừng. Điều này khiến ông luôn phải đối mặt với những thử thách mới. Ngoài những cuộc chiến tranh, Lý Thế Dân còn được biết đến với một giấc mơ đặc biệt, giấc mơ trường sinh bất tử. Với tham vọng duy trì quyền lực và sức mạnh bền vững cho triều Đại Đường, ông tìm cách xóa bỏ giới hạn của tuổi tác, theo đuổi những phương thuốc trường sinh, mong muốn có được sự bất tử để vĩnh viễn cai trị đất nước. Mặc dù không thành công trong việc đạt được giấc mơ ấy, nhưng những nỗ lực của ông lại là một phần không thể thiếu trong câu chuyện lịch sử đầy màu sắc về triều đại nhà Đường. Trong video này, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu chi tiết về những chiến công cũng như những thất bại trong việc đạt được giấc mơ trường sinh bất tử của Lý Thế Dân, những sự kiện quan trọng, những quyết định đầy táo bạo và những bài học từ cuộc đời của vị hoàng đế này sẽ được khám phá trong từng phút giây. Hãy cùng chúng tôi đi sâu vào những câu chuyện đầy huyền thoại, nhưng cũng không thiếu những sự thật lịch sử khắc nghiệt để hiểu rõ hơn về một trong những nhân vật vĩ đại nhất của lịch sử Trung Hoa. Đừng quên like, share và subscribe để không bỏ lỡ những video hấp dẫn tiếp theo các bạn nha. Chúc các bạn xem video vui vẻ và đừng quên để lại những suy nghĩ và câu hỏi của bạn dưới phần bình luận. Cuộc chiến với Tây đột quyết. Đường Thái Tông phát động một số chiến dịch đánh Tây đột quyết và đồng minh và các quốc gia ốc đảo ở lòng chảo Tarim vào khoảng năm 640. Thời vua Tây đột quyết là Isaba Qasan 634 và 658. Những cuộc chiến kiểu này còn diễn ra giữa nhà Đường và Tây đột quyết cho đến khi Tây đột quyết bị đánh bại và chinh phục vào năm 657 dưới thời Đường Cao Tông. Các quốc gia ốc đảo Kashgar và Khotan đầu hàng nhà Đường vào năm 632 và vương quốc Iakan đầu hàng vào năm 635. Vương quốc Cao Xương lúc đầu vốn là chư hầu của nhà Đường, nhưng về sau lại trở nên ngày càng thù địch với nhà Đường, lập liên minh với Tây đột quyết. Năm 640, Thái Tông sai hầu quân Tập đem quân đi đánh Cao Xương. Vua Cao Xương là Khúc Văn Thái, nghe tin sợ quá mà chết. Con trai là Khúc Chí Thịnh lên thay, đưa ra mong ước được thần phục nhà Đường, nhưng hầu quân Tập không chịu nghe, ép Cao Xương phải đầu hàng. Quân Cao Xương lúc đầu cố gắng thủ thành, nhưng bị hầu quân Tập chặn hết đường lương thảo, lại không được Tây đột quyết đến giúp nên vua Cao Xương phải ra thành đầu hàng. Ngụy Trưng Tấu nên giữ nguyên hiện trạng cho Cao Xương, cho phép ông vua này tiếp tục thống trị và cho rằng tổn thất nhân lực và vật lực khi đồn trú quân đội vĩnh viễn ở Cao Xương là rất lớn. Thái Tông không đồng ý cho thiết lập 2 huyện và sát nhập Cao Xương vào bản đồ. Nước Yên Kỳ, vốn là đồng minh của nhà Đường tham gia trong cuộc chiến tranh chống Cao Xương, nay lại quay sang chống nhà Đường và liên minh với Tây đột quyết. Năm 644, Thái Tông sai người đem quân đi đánh. Quân Đường tập kích bất ngờ, đánh cho quân Yên Kỳ tan tác, bắt sống được vua Yên Kỳ. Thái Tông sau đó đưa người em khác của vua Yên Kỳ lên thay làm nhiếp chính. Tây đột quyết sau đó tấn công bắt sống được nhiếp chính mới và chiếm được Yên Kỳ ngay trong thời gian ngắn. Tuy nhiên, do không muốn xung đột trực tiếp với nhà Đường nên đã tự rút lui. Các quý tộc Yên Kỳ lập một người họ hàng của vua Yên Kỳ lên làm vua. Năm 648, Thái Tông lại sai người đem đánh quân Quy Từ, nhưng nửa đường đổi hướng đánh Yên Kỳ, bắt và giết vua Yên Kỳ, rồi đưa người em họ của ông lên làm vua. Sau đó quân Đường đánh thẳng đến Quy Từ, bắt được và giết vua nước này, và đưa người em trai của vua Quy Từ lên thay. Với người Hồi giáo,
Nhà tiên tri Muhammad, người sáng lập đạo hồi ở Ả Rập, đã viết thư cho ba đại đế thế giới thời bấy giờ là Hoàng đế Đông La Mã Heraclius, Hoàng đế Ba Tư Khoras II và Đường Thái Tông, buộc họ phải chấp nhận đạo hồi, nếu không thì sẽ bị trừng trị. Nhận được thư, Đường Thái Tông cho người Ả Rập ở Trung Hoa được xây thánh đường đầu tiên của họ ở phía đông với Thổ Phiên. Mùa thu năm 638, vua Thổ Phiên là Tùng Tán, Cán Bố, bất bình trước việc Thái Tông không chịu gả công chúa cho mình và tức giận vì cho rằng Khả Hãn Thổ Cốc Hồn đã ngăn trở việc này, đem 20 vạn quân đánh Thổ Cốc Hồn và vây hãm một số châu huyện của nhà Đường. Thái Tông sai Hầu Quân Tập đem 5 vạn đại quân đến cứu. Hầu Quân Tập ra quân mau lẹ, đánh thẳng vào quân Thổ Phiên, suýt bắt sống vua Thổ Phiên, còn làm quân Thổ Phiên thua chạy tán loạn. Tùng Tán Cán Bố buộc phải lui quân, lập ra hòa ước với nhà Đường, nhưng vẫn muốn cưới công chúa. Đường Thái Tông đồng ý, đem Ban Thành công chúa gả cho vua Thổ Phiên với Tân La và Bách Tế. Năm 627, vua Bách Tế Vũ Vương của Bách Tế đã huy động một lực lượng quân đội lớn để tấn công Tân La, đời vua Tân La Chân Bình Vương, nhưng không thành công do sự can thiệp ngoại giao của nhà Đường, đời vua Đường Thái Tông. Sau việc này, vua Bách Tế Vũ Vương cũng giữ quan hệ chặt chẽ với nhà Đường, nhưng nhà Đường của Thái Tông lại liên minh với Tân La trong các cuộc chiến tranh. Theo hai cuốn sử sách nổi tiếng của bán đảo Triều Tiên là Samguk Sagi và Samguk Yasa có ghi lại, Thái Tông từng sai sứ giả sang Tân La, đẩy vua Tân La Chân Bình Vương một cái hộp hạt giống hoa mẫu đơn kèm theo một bức chân dung vẽ hoa mẫu đơn đã thành hình. Nhìn thấy bức tranh Đức Man công chúa, con thứ hai của vua Tân La Chân Bình Vương đã cho rằng một bông hoa dù có đẹp đến mấy cũng thật tệ khi nó chẳng có mùi hương. Sau đó bà ta nói rằng nếu là con vẽ sẽ có vô số ong bướm lượn quanh bông hoa này. Tầm nhìn của Đức Mạn công chúa về sự thiếu hụt mùi hương của bông hoa mẫu đơn đã tỏ ra chính xác, một bằng chứng trong vô số bằng chứng về sự thông minh, thậm chí là khả năng lãnh đạo của bà ta. Năm 632, vua Tân La là Tân La Chân Bình Vương mất, con gái thứ hai của ông là Đức Mạn công chúa lên kế vị ngôi vua Tân La, tức là Tân La Thiện Đức Nữ Vương, vị nữ hoàng đầu tiên của Đông Á. Khi Tân La Thiện Đức Nữ Vương làm nữ vương của Tân La, thì Thái Tông của nhà Đường từng gửi thư cho bà với thái độ cợt nhả rằng bà là người phụ nữ, không nên làm vua. Ông không thể biết được rằng sau này một tài nhân của mình là Võ Chiếu lại soán ngôi của nhà Đường và lập ra nhà Võ Chu năm 690 và 705 trong một thời gian. Trong giai đoạn này, vương quốc Cao Câu Ly, đời vua Cao Câu Ly Vinh Lưu Vương ở phía Bắc dưới quyền kiểm soát của tướng Uyên Cái Tô Văn có thái độ hung hăng chống Tân La, đời vua Tân La Thiện Đức Nữ Vương và nhà Đường, đời vua Đường Thái Tông. Tân La phản ứng bằng cách liên minh chặt chẽ với nhà Đường, đe dọa Bách Tế, đời vua Bách Tế Vũ Vương đứng giữa. Với Cao Câu Ly, vào thời nhà Tùy, Tùy Văn Đế và Tùy Dạng Đế đã đem tới 130 vạn quân chia làm 4 đợt tấn công Cao Câu Ly, đẩy vua Cao Câu Ly Anh Dương Vương vào các năm 598, 612, 613 và 614, nhưng đều bị đại bại. Năm 631, Thái Tông đã cử một đại quân đến phá hủy một tượng đài chiến thắng của Cao Câu Ly, đời vua Cao Câu Ly Ly Vinh Lưu Vương trước quân Tùy. Đáp lại, Cao Câu Ly cho xây Thiên Lý Trường Thành, một bức tường phòng thủ dọc theo biên giới phía Tây. Kế hoạch 16 năm này bắt đầu vào năm 631 dưới sự giám sát của Uyên Cái Tô Văn. Cuối thời Đường Thái Tông, nước Cao Câu Ly có loạn. Một vị đại thần của Uyên Cái Tô Văn giết vua Cao Câu Ly Ly Vinh Lưu Vương năm 618 đến 642 và năm 642 rồi lập Cao Câu Ly Bảo Tạng Vương 642-668 lên ngôi và đem quân đánh một nước nhỏ là Tân La, khiến nữ hoàng Tân La là Thiện Đức 632-647 phải cầu cứu nhà Đường. Năm 645, Thái Tông thân chinh đem 20 vạn quân từ Lạc Dương đi đánh Cao Câu Ly. A Sử Na Tư Ma cũng dẫn quân đột quyết đi theo quân Đường cùng đánh Cao Câu Ly. Nữ hoàng Thiện Đức của Tân La cũng cung ứng quân lương, quân đội Tân La và vũ khí cho quân Đường xâm lược Cao Câu Ly. Thái Tông dùng cả hải quân và lục quân, một đạo vượt biển gần Vàm sông Áp Lục, một đạo khác vòng lên phía Bắc theo đường bộ đánh Lưu Dương. Quân Đường đầu tiên đã chiếm được Liêu Đông Thành gần đó. Sau đó vào tháng 6, quân Đường do Tang Jun chỉ huy tấn công Bạch Nham Thành.
nay là Yên Châu, làng của Liêu Dương, Liêu Ninh, Trung Quốc. Và sau những trận giao tranh ác liệt cùng một số hành động anh hùng đáng chú ý của Thái Tông và các tướng lĩnh, quân Đường đã giành chiến thắng. Người Mạt Hạt và quân Cao Câu Ly không chống đỡ nổi quân Đường, liên tiếp thất bại. Quân Đường thắng được nhiều trận lớn rồi vây thành An Si ở bán đảo Liêu Đông. Tuy nhiên, tướng trấn thủ An Si là một người tài giỏi và quân Cao Câu Ly trong thành càng thêm quyết tâm khi tướng Đường là Lý Thế Tích tuyên bố sẽ giết hết cư dân Cao Câu Ly trong thành sau khi chiếm được. Sau 88 ngày, 5.000 quân Câu Cao Ly vẫn kiên trì phòng thủ, quân Đường không hạ nổi thành, phải rút lui về. Tuy nhiên, ít nhất là có 2 tài liệu Triều Tiên gọi là Dương Vạn Xuân là thành thủ An Si, đó là cuốn Đồng Xuân Đường Tiên Sinh Biệt Lập của Song Jun Gin, biên soạn vào năm 1768, và Nhiệt Hà Nhật Ký của Park Ji-won. Thời gian trôi qua, cái tên thành chủ Giang Manchun dần được dân gian chấp nhận rồi lưu truyền rộng rãi. Thái Tông sau khi chứng kiến thành trì kiên cố và quân Câu Cao Ly dũng cảm liều chết đã than rằng Ngụy Trưng mà còn sống thì hẳn đã cản chẫm thân chinh lần này, không thể chiếm được An Si. Cùng nguồn cung cấp lương thực hạn chế, Nguyên Cái Tô Văn dẫn đại quân Câu Cao Ly từ Bình Nhưỡng đánh tới. Đường Thái Tông đã hạ lệnh cho toàn quân Đường triệt thoái về nước. Lý Thế Tích, Tiết Nhân Quý và Lý Đạo Tông bảo vệ phía sau cho Đường Thái Tông rút lui an toàn. Khi về nước, nhà vua sai người dựng lại bia mộ cho Ngụy Trưng, lại cho người chu cấp cho vợ con Ngụy Trưng. Bản thân nhà vua mắc phải căn bệnh lạ, một căn bệnh mà nhà vua cũng không bao giờ chữa khỏi. Cuộc chiến này không đạt mục đích trừng trị loạn thần tiếm ngôi, mặc dù chiếm được Liêu Dương và nhiều thành khác, bắt 7 vạn người Cao Câu Ly làm nô lệ. Theo lệ, 7 vạn nô lệ đó sẽ được chia cho tướng sĩ, nhưng nhà vua không nỡ, thấy họ khóc lóc thảm thiết vì cha con vợ chồng phải chia ly, nên đã bỏ tiền chuộc cho họ và cho họ định cư ở Trung Quốc, kiếm việc làm ăn. Thái Tông sau đó đã cho nối lại quan hệ với Cao Câu Ly. Năm 647, Thái Tông lại cắt đứt quan hệ với Cao Câu Ly và chuẩn bị thêm một cuộc viễn chinh nữa. Lần này Thái Tông nghe lời khuyên của một số đại thần, phát động các chiến dịch quấy rối trước nhắm vào vùng biên giới phía bắc Cao Câu Ly nhằm suy yếu dần Cao Câu Ly. Những người thực hiện các chiến dịch này là Ngưu Tiến Đạt và Lý Thế Tích. Và các cuộc tấn công này còn tái diễn. Năm 647, Thái Tông lệnh cho Ngưu Tiến Đạt dẫn quân Đường từ Đen Râu ở Sơn Đông nhà Đường vượt biển đánh vào thành Si của Cao Câu Ly. Thành Si bị hạ. Ngưu Tiến Đạt đánh tiếp vào thành Yêu Ly ở phía nam thành Si nhưng lại thất bại. Ngưu Tiến Đạt sau đó phải rút quân theo đường biển về Sơn Đông nhà Đường. Cùng năm 647, mạng lưới thiên lý trưởng thành của Cao Câu Ly được hoàn thành ở bán đảo Liêu Đông. Năm 648, Thái Tông lệnh cho Quách Đãi Phong dẫn quân Đường từ Đen Dâu ở Sơn Đông vượt biển đánh thành Ba Giác của Câu Cao Ly, và Xua San Trê dẫn quân Đường từ Đen Dâu ở Sơn Đông vượt biển đánh thành Chô San của Cao Câu Ly. Xu San Trê hạ thành Chô San thì dẫn quân Đường theo hướng Tây Bắc hợp với cánh quân của Quách Đãi Phong cùng đánh thành Ba Giác. Cuối cùng hai cánh quân của nhà Đường của Quách Đãi Phong và Su San Dê không hạ nổi thành Ba Giác nên phải rút lui theo đường biển về Sơn Đông nhà Đường. Tất cả những điều này nhằm chuẩn bị cho một cuộc viễn chinh với hơn 30 vạn đại quân của Thái Tông muốn thân chinh lần 2 vào năm 649. Nhưng Thái Tông đã mất cùng năm nên chiến dịch này phải hoãn lại và chuyển sang đời của Cao Tông. Với Tiết Diên Đà. Sau chiến dịch Cao Câu Ly, Khả hãn Tiết Diên Đà bạc trước phát động tấn công một số châu huyện của nhà Đường
nhưng quân Đường chống trả quyết liệt nên vẫn bất phân thắng bại. Năm 646, Thái Tông sai tướng đi đánh bại được Khả Hãn Tiết Diên Đà là Bạc trước, buộc ông ta phải bỏ chạy. Chư hầu Tiết Diên Đà là Hồi Cốt cũng nổi dậy chống lại Tiết Diên Đà. Nắm lấy cơ hội này, Thái Tông phát động tổng tấn công đánh Tiết Diên Đà, cho Lý Đạo Tông làm đại tướng. Bị tấn công từ nhiều phía, Khả Hãn Tiết Diên Đà bị quân Hồi Cốt giết chết. Những người còn sót lại chạy đến chỗ người em họ của Khả Hãn Tiết Diên Đà và tôn ông ta làm Khả Hãn, nhưng thể hiện mong muốn thần phục nhà Đường. Thái Tông sai Lý Thế Tích đến chỗ Khả Hãn Tiết Diên Đà mới là Đốt Ma Chi với lệnh hoặc chấp nhận thần phục hoặc tiêu diệt ông ta. Khả Hãn Tiết Diên Đà chịu hàng và bị đưa về Trường An. Tiết Diên Đà bị tiêu diệt. Các bộ tộc chung quanh cùng tôn vua Đường làm Thiên Khả Hãn và cùng gửi sứ giả đến để thể hiện sự thần phục nhà Đường. Nhà Đường trên danh nghĩa thiết lập 7 đồn đóng quân và 6 huyện trên lãnh thổ của Tiết Diên Đà. Hồi Cốt Khả Hãn ngoài mặt thần phục nhà Đường nhưng luôn muốn đánh chiếm vùng đất này. Tuy nhiên, ông ta bị ám sát vào năm 648 và người Hồi Cốt không có âm mưu có tổ chức nào vào vùng đất này cho đến khoảng một thế kỷ sau. Với Khiết Đan và Khố Mạc Hề, năm 648, Thái Tông đặt ra Tùng Mạc Đô Đốc Phủ ở vùng đất của người Khiết Đan cư trú. Khả Hãn Khiết Đan là Lý Quật Ca, nhậm chức đô đốc đồng thời được Thái Tông ban cho họ Lý, gọi là Lý Quật Ca. Thủ lĩnh bộ tộc Khố Mạc Hề, phía tây nam tộc Khiết Đan cũng được Thái Tông ban cho họ Lý. Những năm cuối đời, Lý Thế Dân trở nên cuồng tín, mê muội vào tác dụng của đan dược với khát khao trường sinh bất tử. Khi sức khỏe suy kiệt thay vì chữa trị lại mù quáng, tin vào lời các phương sĩ chế đan dược bằng kim thạch với mong muốn sẽ trường sinh bất lão. Đầu tiên, ông uống đơn dược của các phương sĩ trong nước nhưng mãi không thấy có hiệu quả, nên cho rằng trình độ của các phương sĩ trong nước kém, nên đã cử người đi khắp nơi tìm cao nhân. Năm Chinh Quán thứ 22, đại thần Vương Huyền Sách có tiến cử một vị hòa thượng Ấn Độ tên là Narisabha, có thể đáp ứng được giấc mơ trường sinh bất tử của Lý Thế Dân. Vị hòa thượng này tự tâng bốc bản thân mình đã 200 tuổi, chuyên nghiên cứu các thuật trường sinh bất tử và đảm bảo rằng chỉ cần dùng đan dược của ông ta chắc chắn sẽ trường sinh bất lão. Thậm chí ban ngày có thể thành tiên bay được lên thiên không. Những lời hão huyền đầy phi lý ấy không ngờ lại khiến Lý Thế Dân rất tin và sắp xếp cho ông ta ở trong một dịch quán vô cùng xa hoa. Hàng ngày được ăn sơn hào hải vị và luôn có một đám người theo sau phục dịch. Cuộc sống không khác gì đế vương. Chính thứ đan dược dởm này đã cướp đi mạng sống của Lý Thế Dân. Năm 649, Đường Thái Tông băng hà, hưởng thọ 51 tuổi, được truy tôn miếu hiệu là Thái Tông, thụy hiệu là Văn Hoàng đế, an táng tại Chiêu Lăng. Về sau, các vị hoàng đế hậu duệ của ông dâng thêm thụy hiệu đầy đủ thành Văn Vũ Đại Thánh Đại Quảng Hiếu Hoàng đế. Sau này, Thái tử Lý Trị lên ngôi kế vị, tức là Đường Cao Tông. Các bạn thân mến, cảm ơn các bạn đã theo dõi video về Lý Thế Dân, một vị hoàng đế vĩ đại trong lịch sử Trung Hoa. Dưới sự lãnh đạo của ông, chính sách ngoại giao khôn ngoan và những chiến lược quân sự thông minh đã giúp cho Đại Đường trở thành một đế chế hùng mạnh. Tuy nhiên, cũng không thể không nhắc đến những thất bại khi đánh chiếm Cao Câu Ly, Triều Tiên, một chiến dịch đầy khó khăn và những bài học quý giá về sự thận trọng trong chiến tranh. Nói đến Lý Thế Dân, vua Minh Hiến Tông đã viết: từ đời Tam Đại về sau, công lao cai trị không đâu thịnh bằng nhà Đường, mà trong 300 năm triều Đại Đường không đâu thịnh bằng thời Chinh Quán của Đường Thái Tông. Làm việc giúp đời yên dân thành sự rực rỡ lạ thường, cơ hồ chẳng lúc nào bằng được, có lòng quý thương, sửa mình mà chính lại cái lòng tự lấy làm, hổ thẹn với đạo của nhị đế Tam Vương, không vị nào thành thật đến như vậy. Nói đến những bậc phát triển cơ nghiệp, đáng chỉ có đây là đỉnh cao rồi.
Lời nhận xét của vua Minh Hiến Tông đã nói lên tất cả. Hy vọng video này đã giúp các bạn hiểu thêm về những thành tựu rực rỡ, những bước ngoặt quan trọng trong triều đại của Lý Thế Dân. Chúc các bạn luôn tìm thấy nhiều kiến thức thú vị và bổ ích qua video này.